các bạn đón nghe tiếp nội dung tiểu thuyết Em là nhà của tác giả Lan Rùa. Thưa quý vị và các bạn, Như Nguyệt từ thờ ơ, lạnh lùng với Quốc Trung thì nay càng ngày càng thầm yêu anh ra diết. Mặc dù đã biết sự thật về Trung, nhưng tình cảm trong cô càng lớn dần, thậm chí si mê anh tới khổ sở. Thế nhưng Mai đã biết thầy Quốc Trung yêu quý Nguyệt nên cô nhờ Nguyệt làm cầu nối tình cảm với Trung. Nguyệt miễn cưỡng làm theo yêu cầu của Mai, dù trong lòng không muốn, nhưng vì bạn, cô vẫn đóng kịch để vun vén Quốc Trung cho Mai. Một buổi đạp vịt ở Hồ Tây, Mai và Nguyệt cùng bị rơi xuống nước. Quốc Trung sẽ tới cứu ai trước trong hai cô gái cùng đang yêu anh? Mời các bạn đón nghe diễn biến tiếp theo ngay sau đây. Thằng chết bầm này, mèo khóc chuột, giả tạo. Nó cũng cao mưu lắm. Nó định làm thế để cái chết của mình và nó không liên quan đến nhau chứ gì. Mỡ đây mà húp, mình tức lộn cả ruột. Thằng mất dạy, bao năm qua mình nhìn lầm người rồi. Bà mà lên được bờ thì mày đừng có trách. Đi tù mọt gông con ạ. Kể cả pháp luật không trừng trị mày thì bà cũng sẽ trừng trị mày, giết không tha. Không có cái nhục nào như cái nhục nào. Mình biết mỗi bơi chó, mà cũng chẳng giỏi, chỉ ngoe nguẩy được đoạn ngắn là chịu rồi. Giờ còn bị sặc, hoảng loạn hết cả, liên tục vùng vẫy, mà càng vùng càng chìm. Trấn tĩnh mãi mới ngoi lên được một chút. Oái oăm thế nào, nghe thấy tiếng bùm rất to. Rồi nước dành lên, ụp vào mặt, lại được uống miễn phí, lại chìm nghỉm. Ực quá, chả nhẽ số mình tận rồi. Sao có thể cơ chứ? Có chết mình cũng phải lôi thằng khốn nạn kia đi cùng. Mình cố gắng thả lỏng, không ngờ ngay sau đó liền thấy người nổi lên, ngửa trên mặt nước, cứ như siêu nhân liên tục tiến về phía trước. Đúng là bản năng sinh tồn của con người mà, quá tuyệt vời. Từ từ đã, hình như không, hình như mình đang tựa vào ai đó thì phải. Có người ở ngay đằng sau, cánh tay mạnh mẽ kia vòng qua bả vai, giữ chặt lấy mình. Nguyệt, đừng đùa anh. Đừng chết, xin em. Chết thế nào được? Có cảm giác thoáng lắm. Hình như là mình lên được tới bờ rồi. Đầu óc khá tỉnh táo, nhưng không hiểu sao lại không cử động được chân tay. Cố mở mắt cũng khó, giống hệt hiện tượng ngày trước gặp ác mộng bị bóng đè vậy. Những cú nhấn phía lồng ngực mỗi lúc một mạnh hơn. Miệng cũng bị người ta hà hơi liên tục, mà người mình cứ cứng đờ. Toi rồi, hay là mình ngỏm thật rồi? Mình vẫn có ý thức là do hồn đã lìa xác. Thở ra đi em, anh xin. Nguyệt, nghe anh không? Cố lên, chỉ cần em không chết. Giọng nói nghẹn ngào lắm, nghe đến nao lòng. Mình cũng không hiểu cơ thể mình khi đó bị làm sao nữa. Chỉ biết một lúc sau mới bật dậy được, ho sù sụ, hít lấy hít để. Mơ màng nhìn người phía trước. Giáo sư đây mà, làm gì mà trưng ra cái mặt thất thểu vậy? Nhợt nhạt hơn cả người bị nạn. Sao rồi em? Khó chịu chỗ nào nói anh nghe. Hai tay ai đó run run vén tóc bết của mình ra sau rồi áp chặt lên má, trông đến khổ sở. Không, tôi khỏe mà. Vừa dứt lời đã bị người ta siết chặt vào lòng. Hắn bị ma nhập à? Tự dưng yếu ớt thế. Mà chẳng phải vừa rồi hắn cứu mình sao? Vậy còn Mai? Nhắc tới Mai mới sực nhớ ra thằng Tùng. Thằng trời đánh. Nó chuẩn bị hậu sự đi là vừa. Máu nóng dồn tới đỉnh đầu. Mình đẩy hắn ra, ngó xung quanh. Thằng mắc dịch đó kia rồi. Nhưng mà nó đang làm gì thế? Thằng Tùng, con Mai. Nó là hô hấp nhân tạo hay đang cắn môi con gái người ta vậy? Ép khí ra ngoài, tay phải để chính giữa chứ. Hình như hơi bị lệch. Hết bên trái tới bên phải. Đã thế mồm mép còn liến thoáng. Chị Mai ơi, chị Nguyệt chẳng may sẩy chân xuống hồ như chị, cũng được anh Trung cứu lên. Chị ấy giờ tỉnh rồi, còn chị, cớ sao em hô hấp đến hết cả hơi mà chị vẫn bất động vậy? Chị ơi, thanh xuân ngời ngời, tự dưng nghèo mất thì phí lắm. Mình thấy mí mắt cái Mai hơi giật. Tỉnh rồi sao? Nhưng nó là ai cơ chứ? Mình thách nó dám mở mắt bây giờ. Mình hiểu tính nó mà. Tình huống như này, nó thà giả chết còn hơn bị mất mặt. Mình bây giờ mới ngờ ngợ. Lúc nãy hoảng quá, hóa ngu. Nếu Tùng thực sự muốn giết mình, việc gì phải cầm hộ điện thoại và túi xách.
cũng cần gì phải phô trương đến thế. Chẳng qua là muốn trêu con Mai thôi, phải không? Nhưng dám lấy mình làm vật hy sinh, rất láo. Thằng mất dạy, nó, trời đất ơi, áp cả cái mặt lên ngực con Mai. Vừa thân thương tình cảm, vừa kêu la thảm thiết. Chị ơi, em mừng quá, tim chị nhảy tưng tưng như chó chạy ngoài đồng ấy. Chị thoát khỏi cơn nguy kịch rồi à? Chị Mai ơi, làm ơn mở mắt ra nhìn em. Chỉ một lần thôi, có được không? Lòng em lo lắng bất an vô cùng. Nghĩ cũng tội bạn yêu. Có điều lần này mình chịu không giúp được. Bọn đàn em không phải lúc nào cũng nghe lời. Đến cả mình nó còn tuyệt tình đẩy xuống hồ nữa là con Mai. Thằng bé khóc lóc như thật. Giáo sư tính tình bộc trực, thẳng thắn, vội vàng tới hỏi thăm. Cô ấy sao rồi chứ? Không biết ai gọi, mà có cái xe cấp cứu vừa hay tới. Nó làm như khổ sở lắm, sụt sùi. Anh cả lo cho bà già nhà em đưa chị Mai tới bệnh viện trước. Mình sợ nó giở trò nên định đi theo, mà hắn ngăn lại thở dài. Em yên tâm, chắc Mai không sao đâu, có lẽ chỉ bị choáng thôi. Thực ra đến hôm nay anh mới biết thằng bé là người sống nội tâm. Lúc em ngã, nó hoảng hốt, khóc lóc inh ỏi. Giờ nhìn nó lo lắng cho Mai thấy thật cảm động. Chắc nó bị dọa rồi, tội nghiệp. Tội nghiệp cái gì? Giáo sư mà thế à? Chỉ giỏi cộng trừ nhân chia thôi. Chuyện xã hội đúng là non nớt mà. Nghĩ thế giới này ai cũng tốt như hắn hả? Thêm nữa, nghĩ sao mà ngã xuống nước một tí cũng bắt đi kiểm tra tim gan ruột già từ đầu tới chân thế? Lại còn hỏi bác sĩ xem có cần nhập viện không mới máu chứ. Muốn đấm cho vỡ kính. Mà hình như không có kính thì phải. Lẽ nào lúc nãy bị rơi xuống mất rồi? Anh gọi người tới đón rồi. Em về nghỉ ngơi đi. Vậy hắn thì sao? Ở lại bệnh viện làm gì? Có bệnh gì à? Tự dưng mình thấy lo, quả quyết. Không, tôi ở lại. Anh về tôi mới về. Hắn hơi cười, không phản đối. Hóa ra lại là cắt kính. Xong xuôi, giáo sư bảo quên mang ví. Mình tốt bụng trả tiền hộ. Chuyện cũng chẳng có gì đáng nói nếu như hắn không chọn một cái kính cực kỳ sành điệu, khác hẳn phong cách mọi ngày, đến nỗi ai trông thấy cũng hỏi thăm. Rồi hắn lại được thể kín đáo mà khoe rằng kính nguyệt tặng. Mình tất nhiên cố thanh minh. Nhưng người ta thường tin một người điềm đạm chín chắn hơn là một con hay bốc đồng như mình. Hận không có lỗ nào mà chui xuống. Đúng là làm phúc phải tội. Lúc tối có gọi cho con Mai hỏi thăm thì thấy nó bảo ổn. Thằng Tùng bận đi lấy hàng bên tàu nên 2 tuần sau mình mới gặp bọn chúng. Sớm bảnh mắt tới quán đã thấy ông tướng ngồi chễm chệ chiếm cả cái bàn 6 chỗ. Bánh trái có bao nhiêu gọi la liệt. Nguyệt, làm tôi ít bánh bột lọc đi. Lù lù trước mặt mày đấy còn gì. Nhưng bánh này tôm bé lắm. Bà vào làm cho tôi cái có con tôm súi. Nghỉ đi, ăn như lợn. Nguyệt còn giận Tùng à? Dai thế. Hôm đấy ông Trung không nhảy xuống. Có khi hôm nay tao đang ngồi trên bàn thờ ăn chuối cũng nên. Mình bực hết cả người. Giọng nó vẫn ngọt xớt. Ấy chết bà chị. Sao lại bi quan như thế? Bà nghĩ tôi là ai? Nói cho bà biết. Lúc đó anh cả không xuống thì tôi cũng đạp xuống nhé. Gớm thôi, mày giỏi. Không lo làm ăn, toàn gây chuyện tào lao. Mà cái Mai phải ở viện lâu không? Ôi dào, chắc tưởng đi viện thì anh cả tới thăm nên còn làm màu. Mà lúc lên xe cấp cứu, tôi dọa một câu là phải bật dậy luôn. Câu gì? Chị Mai ơi! Đầu chị lấm, người chị bẩn, váy chị ướt. Em xin mạn phép được cởi ra kẻo chị cảm lạnh. Quen nhau bao năm, mình biết thằng Tùng là loại vô sỉ rồi. Nhưng không ngờ lại vô sỉ tới mức như vậy. Nó chắc đạp cho mày vài phát. Không, vẫn mở mắt dịu dàng lắm. Rồi ngây thơ hỏi xảy ra chuyện gì vậy. Nó thích diễn thì em diễn cùng. Chắc con danh kia tức lắm. Vừa mới nhận thức được bà sắp chết đuối. Có người không do dự bỏ luôn nó đang hấp hối. Hai cái bà này không hiểu gì à? Hiểu gì? Này nhé, bà và con Mai cùng có nguy cơ gặp tử thần như nhau. Anh cả lúc đó chỉ được chọn một trong hai. Và anh ấy
Sáng ra chưa? Hiểu, nói chung hắn rất thông minh. Để con Mai lại cho mày sơ cứu, rồi xuống cứu tao. Thế là vẹn cả đôi đường. Mình nghĩ mãi, chỉ có phương án đó là hợp tình hợp lý thôi. Chẳng rõ làm sao lại bị thằng dở hơi gõ ngay đũa vào đầu. Tôi không biết miêu tả cái ngu của bà ra sao nữa. Thằng này lộng ngôn thật. Đang định đập cho nó một cái, thì cái Mai tới, nhìn mặt rạng rỡ lắm. Chắc có chuyện vui. Nguyệt, thầy nhận tao làm đệ rồi. Tao từ giờ bắt đầu làm tiến sĩ với thầy. Nghe nói năm nay số người đăng ký làm với hắn khá nhiều. Còn thấy bảo giáo sư tuyển chọn rất kỹ. Đến vòng phỏng vấn cũng nói chuyện cả tiếng đồng hồ với từng ứng viên. Hôm nay nhận được tin này, không biết sự thật là nó thuộc dạng giỏi giang hay giáo sư lại mê gái đây. À Tùng à, chị mua quà cho em, định gửi cho chị Nguyệt cơ. Không ngờ gặp em ở đây thì đưa luôn. Coi như chút lòng thành của chị tạ ơn em đã cứu mạng. Con Mai nhỏ nhẹ, dịu dàng. Thằng Tùng bất ngờ nhưng vẫn tươi cười nhận lấy. Quà con Mai tặng, hộp to lắm. Thằng Tùng rút nơ, mở ra, tay nắm chặt, mặt đanh lại. Nhưng rất nhanh, nó cười ha hả, cảm ơn rối rít. Mình tò mò nên giật lấy xem. Thầm đấy, tới mình còn sốc nữa là. Một hộp các tông chất đầy nam thận bảo. Nam thận bảo, bổ thận nam, một người khỏe, hai người vui. Tivi nhảy đi nhảy lại suốt ngày, ai mà không biết. Đàn ông trên đời có nhiều cái thể diện, vợ đẹp, con khôn, lắm tiền nhiều của. Nhưng thể diện lớn nhất chẳng phải là cái đó đó sao? Hành động của cái Mai hôm nay không khác gì chửi mắng vào mặt thằng Tùng cả. Đừng có nói là nó định tuyên chiến ngầm nữa nhé. Chị chu đáo quá ạ, em cảm động lắm. Cái giọng sặc mùi thuốc súng, còn Mai cũng không thua. Chỗ chị em với nhau, em nghĩ nhiều làm gì? Hai đứa lời qua tiếng lại, lịch sự, cung kính, giả tạo ghê gớm. Được một lúc, đột nhiên thằng Tùng đứng dậy, nhìn sắc mặt nó như bắt được vàng. Mình còn chưa hiểu, thì đã nghe tiếng đổ rầm. Nam thận bảo tung tóe trên sàn nhà. Anh cả, em xin lỗi, em bất cẩn quá, anh có sao không? Ai đó không những không trách, còn cúi xuống nhặt, xếp gọn gàng. Thấy vậy, mấy người khách trong quán cũng lao vào giúp đỡ. Xong xuôi, thằng bé hồ hởi cảm ơn mọi người. Kể cũng xấu hổ, mà các bác nhìn thấy hết rồi, em cũng chẳng dám giấu. Chả là mai nhà em chê em yếu, không vừa lòng, nên thuốc này em cũng uống mãi rồi ấy chứ. Cũng cảm thấy rất khỏe rồi, mà vẫn chẳng thể nào thỏa mãn người ta được. Cả tầng 1 được trận cười vỡ ruột. Mấy người có tuổi còn tốt bụng khuyên can. Thực ra biết là tuổi trẻ tài cao, nhưng cô chú vẫn nên giữ sức. Cô Mai này, thuốc cũng chưa chắc là liệu pháp tốt nhất đâu. Chịu khó ăn cật lợn xào, chú ạ. Đến cả giáo sư, nổi tiếng nghiêm túc mà thấy cũng cười. Cái Mai tức tím mặt mày, tay chân run rẩy. Giá như nó bàn bạc với mình trước, ít nhất mình sẽ khuyên đừng dại mà gây sự với một thằng bựa như thằng Tùng. Thằng này đùa sai, mọi người đừng tin. Nhà nó mở hiệu thuốc, hôm nay vừa đi lấy hàng về. Thương con bạn nên mình đứng ra phân trần, không khí cũng lặng xuống. Thằng Tùng ức lắm, giơ nắm đấm thách thức. Nguyệt thối, cứ liệu hồn. Thực ra thân nhau nên mình biết nó trêu thôi. Ai dè có người hiểu lệch ý, tự dưng mặt lạnh, giọng trầm ngâm ghê ghê. Liệu hồn cái gì? Ấy em đùa, cái bà già lắm mồm này, ai mà dám động. Anh cả ngồi xuống đây, ăn bánh đi, em bóc bánh giò cho anh nhé. Có cần em đút cho luôn không? Hắn quay ngoắt 180 độ, nghe nó nịnh, anh tí nữa sặc. Đoạn bình tĩnh rồi mới bảo. Nguyệt này, mấy tuần trước anh định về, nhưng chú dì bận. Tuần này chú dì rảnh rồi, nên lát nữa anh sẽ về. Em đi cùng anh nhé, thăm nhà luôn. À, đưa ba mình đi khám mắt và mẹ mình đi may áo dài. Không nhắc, chắc mình cũng quên. À, em sao vậy? Biết là nó sốt ruột, nhưng có nhất thiết phải nện cả cái gót giày nhọn lên chân mình thế không? Chỉ cần dẫm nhẹ là bà đây hiểu ý rồi, bực cả mình. Không sao, tôi bận rồi. Mai này, nghe nói mẹ có việc muốn về Hà Nam à?
tiện thì đi cùng luôn. Nó cười hiền dịu. Cũng không có gì, chỉ là lâu rồi nhớ chú gì quá. Nhớ thì đợi anh cả đèo hai cụ lên, chị tha hồ mà gặp, mất công đi đường xá xa xôi làm gì. Cái thằng này như ném đá vào họng người ta vậy. À, chị còn nghe bảo nhà Nguyệt có trang trại. Chị từ bé tới lớn ở thành phố, muốn được mở mang tầm mắt. Uầy, nhà bà có trang trại à? Sao tôi không biết nhỉ? Anh cả, cho em về với đi. Em cũng muốn được ngắm trang trại. Điêu, mỗi lần bọn chúng về, vườn sau của ba mình lại tan tác. Gà mái mẹ đang ấp nó còn chẳng tha. Dã nai quá. Tự dưng thấy hai đứa này cứ như sinh ra là để dành cho nhau vậy. Đối mặt với chúng, giáo sư cũng đành gật đầu. Trước khi đi còn búng tai mình rõ đau. Giọng nói rất nhỏ, có lẽ chỉ đủ để mình nghe thấy. Ghét em. Vâng, tôi biết anh ghét tôi, nhưng có nhất thiết cứ phải nhắc đi nhắc lại thế không? Tầm chiều tối, mình đang đếm tiền thì nghe giọng ba gọi. Cứ nghĩ xong việc thì ba mẹ về luôn, không ngờ còn qua quán thăm mình. Mấy người trò chuyện một hồi, ba mình bảo hai người về taxi cũng được, mà hắn nhất quyết không chịu. Thấy vậy mẹ mình nói, thế Nguyệt đi cùng cho vui, một mình anh về tối cũng buồn. Đúng rồi, em lát nữa phải gặp khách hàng rồi, chị về cùng anh cả đi. Thằng Tùng đồng tình. Chết, tao để quên túi xách ở nhà mày rồi Nguyệt ạ. Cái Mai bấu mình một phát rõ đau. Điên mất, nó đã nghĩ ra lý do rồi, thì cứ thế mà triển khai đi. Lần nào cũng phải lôi mình vào cuộc vậy. Con bận bà ạ, thôi để mai về. Làm phiền thầy quá ạ. Nó nói thẹn thùng. Không sao, có người đi cùng càng vui. Hắn đáp, lúc chuẩn bị đi còn giúp nó mở cửa, ân cần hỏi thăm. Hôm nay là ngày gì mà ba nhìn mình lắc đầu, mẹ thì mắng tổ lắm con ạ. Vừa quay vào trong quán, lại thấy thằng Tùng đập bàn. Trời ạ, đầu bà chứa toàn bã đậu. Mà cũng buồn cười, tôi chưa bao giờ thấy anh cả thất thố như thế. Anh ấy cố tình thân với con Mai chọc tức bà. Mày say à? Vớ vẩn. Nói chuyện với đứa ngu như bà tức lắm. Thôi, tôi về giao hàng đây. Chào. Đôi khi, nghĩ là một chuyện, làm được như mình nghĩ hay không thì lại là chuyện hoàn toàn khác. Giống như mình bây giờ, ngồi trong phòng khách, mang tiếng cày phim bom tấn mà hồn treo tận đầu tận đâu. Phiền muộn, bực bội, tiêu tan không nổi. Nam thanh nữ tú, chưa vợ chưa chồng, đêm hôm khuya khoắt, ai mà biết được. Có khi dắt nhau vào nhà nghỉ cũng nên. Mà cần gì phải thế? Xe xịn như vậy, xúc cảm dâng trào thì cứ thế hành động luôn. Thời buổi này, quan niệm thoáng lắm, chẳng ai lên án chuyện đó đâu mà. Phát rồ mất, cứ tưởng bản thân vẫn thấy thoải mái bình thường. Sự thật hóa ra là để ý tới người ta rất rất nhiều. Mang tiếng rủ mình về quê, mình không nói. Ai đó cũng đâu có buồn gì đâu. Còn vui vẻ với mỹ nữ nữa. Ngẩn ngơ thơ thẩn như con dở. Lúc tới chuông kêu giật cả mình. Đành thất thểu ra mở cửa. Mình phải thừa nhận, thời khắc nhìn thấy khuôn mặt ấy, vui không tả nổi. Cả người xốn sang, chỉ thiếu điều nhảy vào ôm chầm lấy người ta. Cố lắm mới chả vờ làm lơ được. Chú gì gửi đồ cho em này. Nhìn hắn tay xách nách mang đến tội. Ba mẹ mình cũng tham thật. Nào mướp, nào bầu, mùng tơi thiên lý dọc mùng. Thêm đôi gà, một con vịt. Hắn gọi điện về, báo đã lên tới nơi và giao đồ cho mình rồi cho ba mẹ yên tâm. Giáo sư vừa dập máy, mình liền nhận được điện thoại. Nguyệt à, anh chưa ăn đâu con nấu cho anh ăn cái gì ngon ngon nhé. Tội nghiệp, anh đi cả ngày vất vả. Bà ngọt ngào thế, mình từ chối sao được. Muốn ăn gì? Giọng mình không được tử tế lắm. Mà hắn cũng không giận, ngược lại còn cười cười. Ăn phở gà được không? Yêu sách thế, mất công. Ai mà nấu nổi. Điển hình của kiểu nói một đằng làm một nẻo là đây. Bụng thì nghĩ mặc xác. Lúc người ta làm gà, mình lại như bị thôi miên. Chạy xuống mua bánh phở khô. Lên tới nhà thì khẩn trương nướng quế, hồi thảo quả. Công nhận, giáo sư tốc độ thật. Vừa mới đó đã xong. Còn tới bếp làm hành tây và gừng giúp mình. Thơm không? Hắn dí miếng gừng nướng vào mũi mình, hỏi. Hành động hết sức đơn giản, mà chẳng hiểu sao lòng mình ấm áp.
Má nóng bừng, đành phải nói bâng quơ. Tất nhiên là thơm rồi, mũi tôi có điếc đâu. Đánh đá. Vâng, tôi đánh đá. Giáo sư hiền dịu thùy mị. Hắn tím mặt, nhưng cũng không chấp mình. Lẳng lặng đi bắc nồi nấu nước. Không khí cũng vì thế mà yên ắng lạ thường. Mỗi người một việc, cứ thế mà làm. Không ai thèm nói với ai câu gì. Mãi tới lúc ăn, hắn mới mở lời. Anh xin bát nữa. Mình được một bát đã căng cả bụng. Hắn thì tới bát thứ 3 vẫn điềm nhiên như thường. Sao ăn nhiều thế? Thú thực là người đầu bếp, biết là bản thân nấu không tệ. Nhưng mỗi lần tới bữa vẫn cứ thích hỏi khéo để người khác có cơ hội khen mình. Phở ngoài quán ăn một bát thấy chán, nhưng phở nhà mình khác. Anh chẳng biết nữa, một từ ngon không thể diễn tả được. Có vị nhà, em hiểu không? Vị của... Hắn nói tới đó, liền dừng lại, tai đỏ ửng, ngập ngừng cúi xuống ăn. Mình cũng phát sốt theo. Cái gì cơ? Nhà mình, nhà nào? Xong xuôi, có con mèo lười, vừa mặt dày gục đầu vào vai mình, thủ thỉ bằng cái giọng nhẹ nhẹ, nỉ non, đủ để người khác nẫu ruột theo. Em cứ hờ hững vậy, anh buồn. Người mình mềm nhũn, run rẩy lạ thường, cảm giác không ổn chút nào. Muốn né tránh, lại bị người ta dùng hai tay ôm trọn. Môi kia chạm nhẹ lên cổ, cọ cọ, nũng nịu. Không gian xung quanh tự dưng mờ ám mộng mị. Mình nghe tim đập thình thịch, càng lúc càng gấp, chỉ sợ sắp nổ tung. Nguyệt, đừng thế nữa, tội anh lắm. Tên này, tên khốn nạn này, hắn cho mình ăn bùa mê thuốc lú gì đây? Sao mình khổ với hắn thế không biết? Mình cố gắng hít thở, mãi mới mạnh mẽ được. Gớm, cả ngày có mỹ nữ ở bên, khổ cái gì? Hắn giận, không biết vì sao giận nữa, ngồi hẳn dậy nói rõ to. Đúng vậy, người ta quá xinh đẹp, kiều diễm, thông minh, hiểu lý lẽ. Em vừa ngu, vừa đần lại còn đanh đá. Một góc cũng không bằng. Như bị dội gáo nước lạnh, lòng tự ái tổn thương ghê gớm, mình quát lại. Mẹ kiếp, hoàn hảo tuyệt vời như thế, sao không đi ăn tối cùng nhau luôn đi, rồi kiếm cái khách sạn nào đẹp đẹp mà nghỉ, vác mặt về đây làm gì? Kiểu như Nguyệt, rốt cuộc em coi tôi là cái gì? Chả là cái gì hết, cút đi cho tôi nhờ. Mình thấy rõ sự thất vọng trong ánh mắt hắn. Lòng dâng lên nỗi chua xót mà lời nói đã nói ra như bát nước đổ đi, sao có thể rút lại? Được, vậy từ giờ đừng xen vào việc của tôi nữa. Nói cho em biết, em muốn làm bà Nguyệt thì tôi cũng chỉ có thể làm ông tơ thôi. Cửa đóng cách sầm, hắn tức tối đi về, để lại mình vừa buồn vừa tức vừa ức. Rốt cuộc hắn muốn gì? Biết thừa mình định làm mối vun vén cho hắn và con Mai, nên cảnh báo rằng không nên nhiều chuyện. Nhưng còn vế sau, ông Tơ, bà Nguyệt không phải là hai vợ chồng à? Ý là sao? Nói gì thì nói thẳng ra. Không hiểu sao cái số đã ngu ngu, kém suy luận rồi, mà lại toàn chơi với một lũ vòng vo, điền hết cả máu. Mọi chuyện dạo này cứ rối tùm lum. Ngày tối hôm sau ở quán mình có sự vụ đặc biệt. Số là mình vừa mới đi spa về thì thấy tầng 1 thắp nến rực rỡ, hoa hồng trải trái tim to lắm, lại còn bóng bay trắng đỏ lung linh cả một góc. Nguyệt, ai đó gọi tên, cả quán, mọi ánh mắt đều đổ về phía mình. Đừng nói là tỏ tình. Ngàn vạn lần, đừng. Nguyệt, anh yêu em. Chết cha, thật sự là tỏ tình. Nguyệt, nhiều năm về trước, em chọn người ta. Anh tự thấy mình thua kém, không đủ can đảm để nói tiếng yêu. Để có ngày hôm nay, anh cũng phân vân, đắn đo không biết bao nhiêu lần. Anh thực lòng. Lần đầu tiên gặp mặt, em đấm anh chảy máu mũi. Nhưng có lẽ đầu anh lúc đó cũng hư luôn rồi. Lúc nào cũng vương vấn bóng hình em. Nguyệt, choáng luôn. Biết có cơ sự ngày hôm nay, tuyệt đối khi xưa mình sẽ bảo thằng Tùng đấm nó, cho hai đứa bay tha hồ mà thương nhau. Thường ngày bà tôi, chị em. Giờ nghe nó xưng anh, mình sởn cả gai ốc. Trước giờ bọn chúng luôn úp mở, trong mấy đứa có một đứa thích mình. Cũng có đôi lúc mình nghĩ ngợi, khi thì tưởng đùa, cũng có khi tưởng tình cảm trẻ con bồng bột,
hết rồi cơ. Rồi mới vỡ lẽ là nó. Nem chua ăn liên tục, tuần tuần tâm sự tỉ tê. Quán mở thế nào lại cách nhau có vài trăm mét. Hóa ra không phải trùng hợp. Nguyệt à, anh mở thêm được một quán nhậu nữa rồi. Tháng sau anh đổi xe, đảm bảo lo cho em cả đời ăn sung mặc sướng. Anh thật lòng. Thực sự bối rối, mình không muốn mất đi một thằng đệ tốt. Ngó xung quanh rực rỡ lộng lẫy. Hôm nay mình chẳng khác nào một nàng công chúa cả. Dù sao tâm ý của nó cũng khiến mình cảm động. Cũng nên đáp lại một cái gì đó. Suy đi tính lại, thứ duy nhất có thể làm chỉ là giúp nó không bị bẽ mặt. Mình nhận lấy bó hoa, thì thầm nhỏ vào tai, chỉ để nó nghe thấy. Cái này là chị giữ thể diện cho chú, có gì ra ngoài nói chuyện. Đoạn mình làm bộ thẹn ngượng ngùng như kiểu vừa nhận lời. Cả quán vỗ tay tới tấp. Thằng Đức chẳng biết nó diễn theo mình hay lợi dụng. Chỉ thấy môi khẽ chạm môi, rất nhanh thôi, rồi kéo mình ra khỏi. Trong giây phút ngắn ngủi ấy, hình như mình đã bắt gặp ánh mắt ai đó, ai oán, thê lương, có chút gì đó kinh ngạc, lại có chút gì đó đau thương. Mình không biết mình có quá ảo tưởng không, chỉ thấy lồng ngực truyền tới cảm giác nhói đau. Tối hôm ấy, mình và thằng Đức đi thăm thú nhiều nơi, uống nhiều lắm. Nó kể từng kỷ niệm, những thứ tưởng như bé nhỏ, nó lại nhớ từng chút một. Giá như nó nói sớm hơn, giá như trước khi hắn xuất hiện, mà không, trước khi mình yêu thằng An là tốt nhất. Như vậy, cuộc đời mình sẽ không bi kịch như bây giờ. Mình say, lèo nhèo, trách nó. Nó cũng say, nó bảo đoán mình thích anh cả rồi. Mà thằng Tùng cứ nhất quyết bảo không, cổ vũ nó tỏ tình. Mình đột nhiên nghi ngờ, mình và hắn vừa cãi nhau, sao hắn có thể đến quán nhanh được như thế? Chẳng lẽ mọi việc là thằng danh kia thao túng? Mình và thằng Đức ức điên, lôi nhau tới hỏi tội thằng Tùng. Đùa, hai người chẳng cảm ơn, còn nhì nhằng ăn vạ cái gì? Thằng kia, giờ nhận được câu trả lời của bà ấy rồi, thì quên cái tình đơn phương đi, vui vẻ kiếm em nào mà sống. Còn bà này, bà thì ngu, ông kia thì được mỗi cái mác học cao. Chuyện tình cảm cứ khù khờ, tôi ngứa hết cả mắt. Hôm đó còn gọi thêm bọn thằng Dũng, mấy đứa lang thang mãi, về tới nhà chắc phải tầm 3-4 giờ sáng. Mình say mềm, chìa khóa tìm còn không nổi, thế nào mà vịn vào cửa lại thấy cửa mở. Chết cha, chả nhẽ bị trộm. Cả người đột nhiên bị kéo mạnh, mình hơi run, đến khi ngửi thấy mùi thơm nhẹ nhẹ mới an tâm đôi chút. Đêm hôm khuya khoắt, hắn tới đây làm gì? Anh còn cãi, anh không cầm chìa khóa nhà tôi nữa đi. Hắn lẳng lặng, xoay mình vào góc tường, đè mạnh. Bả vai mình đau lắm. Ai đó từ trước đều nhẫn nhịn dịu dàng, làm cho mình gần như quên mất lúc người ta tức giận, đáng sợ tới mức nào. Còn tưởng em coi đó là em trai. Thật bất ngờ. Liên quan gì tới anh? Em... Hắn không đôi co nữa, điên cuồng siết mình mạnh hơn, hơi thở nặng nhọc phả vào cổ khiến toàn thân mình ngứa ngáy. Một lát, vành tai cũng đau điếng, bờ môi kia nhanh chóng chiếm cứ từng tấc, từng tấc. Cảm giác đó kỳ lạ, xao xuyến, len lỏi tới từng ngõ ngách trong cơ thể. Mình say rồi, mà hình như không phải vì rượu. Nụ hôn của người ấy kéo dài từ khóe mắt tới gò má. Quá đỗi ấm áp, quá đỗi ngọt ngào. Mình biết chuyện này không được, lý trí mách bảo phải dừng, mà trái tim mình mềm yếu vô lực. Dặn lòng khép môi thật chặt, nhưng khi người ta mềm mại chạm tới, cả người lại run rẩy, vô thức hé mở. Hắn mỗi lúc một dồn dập kịch liệt, đầu óc mình mông lung mụ mị, ngay cả đứng cũng không vững. Càng lâu càng thấy khó thở, ngột ngạt bức bối, không biết làm cách nào, đành cắn thật mạnh. Ai đó bị giật mình khẽ buông ra, ngập ngừng xin lỗi. Mình và hắn cứ vậy nhìn nhau, không biết phải nói gì, làm gì. Có một chuyện mình vẫn luôn thắc mắc. Có một chuyện, lúc cảm thấy chắc chắn, nhưng lại đôi khi nghĩ mình ảo tưởng. Thực sự, suy đoán già non rất mệt mỏi. Chỉ bằng hôm nay nói thẳng, kết quả như nào. Mình tất nhiên chuẩn bị mọi phần tâm lý. Mình gọi hắn Lý Nhí. Muốn hỏi anh, sẽ trả lời thật lòng chứ? Ừ. Trái tim bủn rủn bối rối, hít một hơi thật sâu, mãi mình mới dám lên tiếng.
Hà Quốc Trung, có phải hay không là anh thích tôi? Hắn sốc, ngỡ ngàng nhìn mình, môi mấp máy định nói gì đó, rồi lại yên lặng. Chả nhẽ mình hỏi chưa đủ to, hay hắn không hiểu ý? Mình chẳng biết làm gì ngoài ngồi thử xa, để cầm tựa đầu gối, quan sát ai đó. Có một câu hỏi thôi mà căng thẳng thế. Thích thì nói thích, không thì từ chối. Bảo em ăn dưa bở rồi, làm gì mà suy nghĩ đăm chiêu như phải chứng minh một bồ đề toán học, khó lắm ấy. Trời dần sáng, nắng ban mai chiếu qua khung cửa sổ. Tiếng chuông báo thức mọi khi kêu ngân vang, phá tan bầu không khí ủy mị. Mình nghe tiếng hắn thở dài, mãi sau đó mới ngồi xổm xuống, khẽ nâng niu hai bàn tay mình, giọng buồn buồn. Anh xin lỗi, nhưng anh hứa, đây là lần cuối. Vừa dứt lời, cánh môi kia đã chạm lên trán, mơn man dịu dàng. Dư vị ấy sao xuyến khó tả. Hắn chậm rãi cúi xuống, lưu luyến thơm nhẹ lên từng ngón tay. Không hiểu sao, mình có cảm giác người này tử tế vô cùng, thuần khiết vô cùng. Tim gan mình rối bời theo từng cử chỉ của người ta. Vậy là anh thích tôi, phải không? Em cảm nhận thế nào thì chính là như thế. Hả? Lại còn chơi khó nữa à? Em nghĩ như nào? Tôi nghĩ anh thích tôi thì là như thế. Thế là hắn thích mình phải không? Nói ra một câu khẳng định khó lắm hay sao? Mình còn chưa kịp phản ứng, hắn đã chầm chầm. Nhưng em đừng cảm thấy quá nặng nề hay có lỗi với anh. Kể ra thằng bé còn trẻ, tính cách lại khá hợp với em. Thôi thì... Cứ vậy nhé. Em vào nằm nghỉ một lát đi. Anh về đây. Đoạn hắn xoa xoa đầu mình rồi đứng dậy, bộ dạng thất tha thất thểu. Đừng bảo là giáo sư tưởng mình nhận lời thằng Đức. Giờ mình với nó là một cặp. Giáo sư quyết định không phá vỡ hạnh phúc đôi lứa đấy nhé. Ngộ ra thì người ta đi lâu rồi. Mình hớt hải chạy theo,